sau cuộc tình lãng mạn và kết thúc viên mãn mới đây nhất, đôi vợ chồng tài sắc Thùy Diễm Lương Thế Thành đã có cơ hội được trải nghiệm cảm giác yêu lại từ đầu khi tham gia bộ phim Kali Mùa Hoa Vàng do IMC Today TV đầu tư sản xuất. Kali Mùa Hoa Vàng là bộ phim mới nhất của cặp đôi Tiên Đồng Ngọc Nữ được quay tại Mỹ kể từ sau khi kết hôn. Trong bộ phim này, Lương Thế Thành vào vai John Hai, một kỹ sư 38 tuổi làm việc trong nhà máy sản xuất chip điện tử. Với bản tính khó chịu, bảo thủ, ít nói, John Hai rất ghét nói đến chuyện lấy vợ. Cho đến một ngày anh gặp Hạnh Thúy Diễm, một bà mẹ đơn thân, dịu dàng, xinh đẹp và chịu thương chịu khó, Hạnh đã khiến trái tim băng giá của John Hai rung động. Và ngày thung lũng mọc đầy hoa vàng cũng là ngày Hạnh chấp nhận tình yêu của John Hai. Chia sẻ về cảm xúc khi tham gia đóng phim Kali Mùa Hoa Vàng ở Mỹ, Thúy Diễm cho biết: trước khi tham gia đóng bộ phim này, Diễm và anh Thành đã có dịp sang Mỹ nhưng không phải để đóng phim mà là để thực hiện bộ ảnh cưới của hai vợ chồng, nên khi nhận được lời mời của IMC Today TV, Diễm và anh Thành rất vui vì đây là lần đầu tiên hai vợ chồng được đóng phim chung với nhau trên đất Mỹ khi thực hiện những cảnh quay dọc bờ biển. Bên thung lũng hoa vàng tuyệt đẹp gợi lại cho Diễm rất nhiều kỷ niệm và cảm xúc ngày hai đứa mới yêu nhau. Thúy Diễm cũng cho biết thêm, việc hai vợ chồng được yêu lại từ đầu trong bộ phim Kali Mùa Hoa Vàng cũng gợi cho cô nhiều cảm xúc. Ngoài là một người chồng ở đời thực, Lương Thế Thành còn là một người chồng tuyệt vời trên màn ảnh của nữ diễn viên 8X. Anh Thành như một người bạn diễn ưng ý và hiểu mình từng ly từng tí, nên cả hai đã diễn xuất rất ăn nhập. Bên cạnh đôi vợ chồng Lương Thế Thành, Thúy Diễm, Kali Mùa Hoa Vàng còn có sự góp mặt của một đôi vợ chồng khác khá nổi tiếng là Thanh Duy Kali. Đặc biệt phim còn đánh dấu sự tái xuất màn ảnh nhỏ của NSUT Bảo Quốc sau thời gian điều trị bệnh. Đây cũng là bộ phim đầu tiên của bé Xuân Mai sau thời gian định cư, kết hôn và sinh con tại Mỹ. Dù lần đầu chạm ngõ điện ảnh nhưng giọng ca Con Cò Bé Bé được ekip đoàn phim đánh giá diễn xuất tự nhiên và chuyên nghiệp.